Rồi, tiếp tục. Tôi lại nói tới vấn đề gọi là núi và hang động. Thì cái chiếu lúc mà ban sơ của trái đất á, là lúc đó cái lực hút của cái lõi trái đất á, là nếu mà tôi đoán không lầm á, là nó là thuộc một cái trường phái khác. Tức là không phải nó không có lõi, nhưng mà cái lực hút của trái đất vào cái lúc đó, là nó không có tương thích với cái lực hút của mặt trời. Không, tại vì xung quanh trái đất á, toàn là nước mặn thôi, không có nước ngọt. Đó, và nó được bao phủ ở bên ngoài. Nên và cái thềm lục địa nó ngăn cản ở bên trong, nên lực hút của trái đất nó không có tương thích với lực hút của mặt trời. Và mãi cho đến cái lúc nào đó thì tôi không biết nữa, nhưng mà nó xuất hiện những cái luồng nước ngọt đó, những con sông ngầm chảy đó. Và những cái luồng nước đó, chính những cái luồng nước đó nó mới tương thích với lực hút của mặt trời, và mặt trời đã hút nước đó, nó mới tương thích với lực hút của mặt trời, và mặt trời đã hút lên. Rồi từ khi mà nó bể cái thềm lục địa ra rồi đó, từ khi mà nó lộ lên cái gọi là đất liền và biển đó, thì lúc đó lực hút của mặt trời nó không chỉ tác dụng lên nước ngọt, mà nó tác dụng luôn cả với lõi trái đất. Nghĩa là hai cái giống nhau nên nó hút nhau. Nhưng mà hồi trước là tại vì nước mặn nó bao bọc xung quanh nên không có hút được, nó ngăn chính giữa đó. Rồi khi mà hút lên rồi đó, bởi vì khi mà các anh chị bước vô cái hang động đó, là các anh chị lại thấy những cái phần nham thạch nó đóng lại đó. Nghĩa là khi mà hút cái nham thạch, hút cái đế của thềm lục địa nó nổi lên rồi đó, là những cái nham thạch đó nó sẽ dính ở dưới cái đế đó, và nó nhiễu trở lại. Mà khi mà nó đóng băng á, là tại vì nó nóng tới mấy ngàn độ lần. Nhưng mà khi nó đóng băng á, là khi đó là trong cái lằn nó hút lên đó, trong cái lượng đá mà nó nổi lên đó, thì nó có nước. Với lại cái nhiệt độ ở bên ngoài này nó đâu có tới mấy ngàn độ, nó đã giảm xuống nhiều rồi, với phần nó thêm nước nữa. Thì cũng giống như mình bây giờ mình đang ở đây 30-40 độ đi, rồi mình đi lên Bắc Cực đi, mình không bận áo khoác, không có giữ ấm, không có gì hết trơn, thì mình sẽ bị đóng băng ngay và luôn. Thì nham thạch nó cũng như vậy. Rồi để mà cho các anh chị mà phát hiện ra cái phản ứng bù trừ, cái phản ứng mà gọi là vĩnh cửu, như là cái lỗi của trái đất, để mà cho các anh chị rõ luôn, các anh chị sâu sát luôn về cái lực hút của trái đất và lực hút mặt trời đó, là ở đây tôi khuyên các anh chị nên đục một cái nham thạch đi. Cái đó không phải là đá đâu nha các anh chị. Các anh chị nhớ kỹ nha, cái đó không phải là đá, mà nếu tôi đó không làm, cái đó là một loại kim loại rất là quý hiếm mà trên trái đất này không có. Chỉ có lõi trái đất mới có cái loại kim loại đó thôi. Tại vì các anh chị nghĩ đi, tức là những cái kim loại nặng nó sẽ chìm xuống dưới, và những cái kim loại mà vừa nó sẽ bị mắc kẹt ở trên đó. Mà cái kim loại chỉ có khi mà các anh chị nung chảy được cái nham thạch ra, nung chảy ở cái khoảng gọi là 5.000 độ C đó, thì các anh chị mới phát hiện ra được là cái phản ứng bù trừ ở trong đó nó là cái chất gì, nó được hình thành như thế nào. Chỉ khi mà các anh chị nung chảy nó ra thì các anh chị mới biết thôi. Tại vì cái đó nó không phải là đá, mà nó là nham thạch, nó là lõi trái đất đó. Các anh chị không cần phải khoan xuống dưới để làm gì, cái đó là không cần thiết. Các anh chị không cần thiết phải khoan xuống đó. Nhưng mà là các anh chị chỉ cần nấu chảy cái đó ra là được. Nó lực hút của trái đất nó tác dụng vô nước ngọt á, lực hút của mặt trời tác dụng vô nước ngọt á, nó không mạnh bằng tác dụng vô trong những cái phần gọi là nham thạch đâu. Nhưng mà tại sao lực hút của mặt trời không hút được những cái phần ở ngoài biển? Tức là nó có cái lượng nước mặn nó ngăn ra. Nghĩa là lực hút của mặt trời mà muốn hút được là phải có nước ngọt. Nghĩa là cái phần nước ngọt đó nó tương thích với cái lực hút của mặt trời, nó cho phép lực hút mặt trời hút nham thạch. Còn cái phần nước mặn nó không cho phép, nó chặn lại ngay chân đó, nên hút đâu có được, thì nó mới không nổi lên lục địa. Mà nếu mà các anh chị làm cho nước biển mà trở thành nước ngọt á, thì tôi bảo đảm luôn là trái đất sẽ trở thành lục địa hết, nó sẽ không còn nước ở trên mặt nữa. Nhưng mà cái chuyện đó là chuyện không thể, cái chuyện đó là lý thuyết thôi. Còn cái chuyện bây giờ là mình càng làm á, là mình nghiên cứu ra những cái gọi là phản ứng bù trừ để tạo nên những cái động cơ vĩnh cửu. Mà như Nhật Bản á, thì tôi biết rằng đây cũng đã tạo nên một cái mũi khoan để mà khoan thủng vô vỏ trái đất để mà nghiên cứu em trong đó có gì.
Tôi thấy các anh chị cũng rảnh hơi lắm. Các anh chị ở không phải không? Các anh chị đi đục cái nhâm thạch đi. Một miếng cũng được nữa. Không cần các anh chị đục hết nguyên cái động làm gì. Các anh chị vô đục miếng được à. Bằng cái chai nước suối Dasani này thôi. Đó. Cỡ ba lớn đó được rồi đó. Về các anh chị nung cho nó chảy ra. Rồi các anh chị nghiên cứu, các anh chị sẽ thấy được cái phản ứng bù trừ của lõi trái đất. Nung chảy ở cỡ 5.000 độ C nha các anh chị. 5-7.000 độ C nha. Thì phản ứng bù trừ nó sẽ bắt đầu. Chính cái phản ứng bù trừ này nè. Đó, chính cái nung chảy này nè. Nó sẽ giúp cho các anh chị tạo nên những cái lỗi từ. Những cái lỗi từ này á, là sẽ tạo cho các anh, sẽ đưa cho các anh chị bay lên. Bay ra ngoài vũ trụ luôn. Tạo nên những chiếc xe hơi bay luôn. Nó cũng ăn vô cái lỗi từ này thôi. Tại vì cái lỗi từ này nó vĩnh cửu nha các anh chị đừng có nghĩ là các anh chị dùng nguồn điện. Ngày xưa tôi nói với các anh chị nam châm hai cực á, là các anh chị dùng nguồn điện, phải không? Nhưng mà nguồn điện á, thì các anh chị không thể nào mà bay xa được. Với lại lỡ khi mà hết điện, các anh chị nghĩ chiếc xe hơi bay đi, giữa chừng mà nó hết điện đi rồi nó rớt lên đầu người ta. Bởi vì thì cái này tôi mới phát hiện gần đây thôi, là chính cái nhâm thạch này nè, nó sẽ đưa cho các anh chị đi bay lên. Tại vì á, khi mà mình muốn đưa một chiếc xe hơi mà nó bay lên rồi á, mình phải cần có một cái lỗi từ, mà cái lỗi từ này phải vĩnh cửu. Nó phải đảm bảo được sự an toàn cho những người đi bên dưới, nếu không nó rớt ngược trở xuống. Cái đó nó rất là quan trọng nha các anh chị. Mình vẫn xài 520 cực, cực nóng và cực lạnh, nhưng mà cái cực lạnh là nên xài cái lỗi từ này, cái lỗi từ này nhâm thạch này nè. Đó, cái lỗi từ phản ứng bù trừ, tức là nó không cần nhiều nữa các anh chị. Nếu mà tôi đoán không lầm, nó chỉ cần bằng một cái ngón tay gì thôi, đó là nó có thể đẩy một chiếc xe hơi bay lên. Tại vì sao? Tại vì ở dưới nó đã có cái lớp băng, tức là cực lạnh đó, là nó đã thoát khỏi lực hút của trái đất rồi. Cực nóng ở trên đó là lực hút của mặt trời nó hút lên thôi, chỉ cần một nhỏ thôi, bằng ngón tay thôi là nó có thể bay lên được rồi. Nó đẩy một chiếc xe hàng ngàn tấn khỏe, bình thường, không có ăn nhầm gì. Nhưng mà đựng cái là nó vĩnh cửu và nó sẽ không bao giờ rớt ngược trở xuống. Cái đó rất là quan trọng nha, nếu mà không nghĩ tới vấn đề an toàn, phải không? Hết điện là nó rớt ngược trở xuống á. Giống như máy bay trực thăng đi, trục chặt một cái là rớt ngược trở xuống. Còn cái này tôi cho phép các anh chị hư luôn cái động cơ, nhưng mà bảo đảm nó sẽ không bao giờ rớt ngược trở xuống, tại vì bản thân nó là một cái động cơ, mà động cơ vĩnh cửu thì sao rớt được. Đó. Mà khi mà có nước ngọt rồi đó, là lúc đó mặt trời á là mới hút cái thềm lục địa, hút bể cái thềm lục địa. Không phải là hút thềm lục địa, không phải là hút đá, mà là hút nhâm thạch ở dưới đó đó. Tại vì sao? Tại vì đã thoát khỏi cái dòng kẹp kẹp của nước mặn. Nước mặn nó ngăn lại nha các anh chị, còn nước ngọt nó không có ngăn. Mà khi mà thoát khỏi cái dòng kẹp kẹp đó rồi đó, là mới hình thành những cái núi. Còn những cái phần mà bào mòn ở bề mặt các anh chị thấy á, nó là do thiên nhiên bào mòn thôi, tự nhiên nắng mưa thôi. Còn những cái vết nứt á, thì các anh chị cũng mường tượng như là mình thổi một cái bong bóng này. Các anh chị cứ thổi hoài, đến một lúc nào đó cái bong bóng nó nứt ra rồi nó bể. Đó, những cái nứt là tại vì sao đó? Tại vì mặt trời luôn hút lên, giống như bơm vô trong quả núi, như bơm vô cái bong bóng vậy đó, rồi nó mới tạo ra những cái vết nứt. Còn cái chuyện mà bào mòn bề mặt á là thiên nhiên bào mòn, cái đó mình không nói. Còn những cái vết nứt mà những cái khe nứt mà các anh chị thấy nó nứt, nó hở tùm lum hết trơn đó, phải không? Làm ở dưới đó là mặt trời đang hút nhâm thạch, nhâm thạch đang cuồn cuộn ở dưới đó, dưới chân cái quả núi đó, đó. Mà thường á thì động đất á, nó xảy ra ở ngoài đại dương, chứ ít khi mà động đất á, nó xảy ra ở trong đất liền, hiếm lắm. Theo như các anh chị thấy thì một năm gì qua, tôi không nói lâu dài nha, tôi chỉ nói năm 2017 là bao nhiêu trận động đất nó xảy ra, chủ yếu ở ngoài đại dương, hoặc là những cái nước ở ngoài đại dương, những nước quốc đảo giống như Nhật Bản hoặc là Indo vậy đó, thì nó mới xảy ra. Chứ còn trong thềm lục địa này không có. Tức là trong cái thềm lục địa này á, giống như các anh chị chỉ nghĩ về một cuộc chiến đi, mà mặt trời đã thắng rồi thì đương nhiên phải hòa bình rồi. Thì mình đang sống như Việt Nam đây, làm việc mà có động đất, cho dù có thì cũng chỉ rung rinh chút đỉnh thôi, chứ làm gì mà có nhóm lên kiểu như bên Indo hoặc bên Nhật. Tại vì sao? Tại vì mặt trời đã thắng ở đây rồi, đã thắng trái đất rồi. Còn ở ngoài biển kìa,
Đó đó đó, thậm chí cái trận động đất ở bên Mexico gần đây luôn vẫn là động đất ngoài biển. Là tại vì sao? Tại vì ở dưới biển có những dòng sông ngầm, và những dòng sông đó là nước ngọt, hỗ trợ lực hút của mặt trời, nên mặt trời ông mới hút con nhóm lên. Nhưng mà tại vì có nước mặn nó kèm lại, cuối cùng sao phải buông nguồn trở xuống nên đâm ra động đất, nó rung rinh cái thềm lục địa. Mà nó rung rinh là nó phải sụp xuống thôi, tại vì dưới thềm lục địa ở dưới nó là đá các anh chị, nó lởm chởm ở dưới đó, nó có nhiều cái hang thông, nó có nhiều cái lỗ hở ở dưới đó. Một khi mà các anh chị động tới nó sụp hết trơn nguyên cái bề mặt lục địa của mình ở trên này luôn. Tại vì ở dưới chân mình ở dưới nó là một cái lỗ hổng. Mà tại sao mình sống được ở trên đây? Tại vì mặt trời hút mình lên, mặt trời hút lên. Nó không phải là hỏng tuyệt đối, hỏng 100%, nhưng mà nó hỏng lởm chởm. Cái đó là cái thực tế đấy, không tin tôi các anh chị cứ đi khoan thử đi các anh chị biết. Tôi chắc chắn với các anh chị luôn, dưới chân của những cái lục địa lớn là những cái lỗ hổng, những cái lỗ hổng kinh hồn luôn. Vì sao? Nó có những cái hang động đó đó đó, đó. Mà hang động ở trên đất liền nó nhiều hơn hang động dưới biển nha. Hang động dưới biển á xịt không có nhiều gì, còn hang động trên đất liền cái nào cái nấy tản hoàng. Thì ở dưới chân các anh chị đứng luôn, cho dù là đồng bằng hay là miền núi đều có những cái hang động, nhưng mà ở dưới sâu ở dưới đó, khi mà chúng ta bỏ qua cái lớp bề mặt rồi đó, tới cái lớp đá thềm đó là nó bể tan nát dưới chân rồi, là nó có những cái hang động. Nhưng mà tại sao nó không sụp xuống? Là tại vì mặt trời luôn hút, mặt trời đã chiến thắng ở cái chỗ này rồi, nên nó không có bị sụp xuống đó. Còn cái lực hút mặt trời là nó quan trọng ở cái chỗ nha các anh chị, không phải là trái đất mà xây bề này thì mặt trời hút, rồi xây bề kia mặt trời không hút. Cái này không phải, lực hút của mặt trời rất là mạnh. Mặt trời hút đủ kiểu hết trơn, hút nhiều hướng luôn, hút xuyên qua mà vỏ trái đất luôn, chứ nó không phải là xây bề này rồi hút, rồi xây bề kia rồi nhả lại, không phải. Xây bề kia nhả lại rồi sụp xuống, không có. Mặt trời đã, tôi nói cái gì là cái phần này tôi cũng còn hơi mông lung, tôi cũng chưa rành lắm nữa. Thì cứ để từ từ đi, tôi nghiên cứu, tôi ngộ ra tới đâu tôi nói tới đó. Mà cái vấn đề đầu tiên các anh chị, để mà tạo ra được một cái cực nóng mà gọi là vĩnh cửu luôn á, là các anh chị dùng nham thạch. Còn cái cực lạnh đó thì để mà vĩnh cửu các anh chị dễ quá, còn gì nữa. Nó làm như cái máy lạnh vậy đó, làm như cái máy lạnh vậy là xong chứ có gì đâu. Như cái tủ lạnh đó, các anh chị biết cách làm mà, các anh chị gành quá còn đợi nữa. Nghĩa là khi cái cực nóng nó được vĩnh cửu rồi, cái cực lạnh thì chỉ cần nhỏ thôi cũng được. Quan trọng là cái cực nóng nó tiếp nhận được lực hút của trái đất. Tại vì sao những quả núi hình thành? Tại vì dưới đó có nham thạch, mà chỉ có cái đó trái đất mặt trời mới hút. Thì bây giờ các anh chị cũng nên dùng cái đó để mà tạo nên những chiếc xe hơi bay. Chứ mình không thể nào mình kiếm ở trên trời dưới biển được, mình tạo ra một cái chất gì cho mặt trời hút, không có đâu các anh chị. Phải là nham thạch thì mặt trời mới hút. Mà nham thạch nó có sẵn, chứ nó đâu phải ở đâu ở dưới biển đáy đại dương vậy, các anh chị không cần đục khoét gì đó chứ. Nó có sẵn, nó lên tới bề mặt rồi cho các anh chị nghiên cứu thôi. Mà tại vì các anh chị không nghiên cứu thôi, chứ nó đã lên tới đó rồi còn đâu nữa. Thì các anh chị vô cái hang động đó, nó mọc đầy hết trơn nữa chứ đâu. Mà phải đúng nham thạch nha, chứ đừng có đục đá nha. Mặt trời không có hút đá đâu, hút nham thạch thôi. Phải đúng nham thạch thì mới được. Chứ lại các anh chị không thể nào mà tự chế được, các anh chị phải nghiên cứu thiệt là kỹ cái phần đó, ít nhất là cũng phải mấy năm đó. Các anh chị mới làm ra được một cái giống như vậy. Bây giờ công nghệ nó cho phép các anh chị làm, nhưng mà tại vì các anh chị chưa nghiên cứu, chưa có biết được cái bước tiến thôi. Tại vì sao chúng ta lại dùng một cái cực lạnh? Cái này nó quan trọng lắm nha. Cái cực lạnh nó là một cái cọng dây chằng mà nó đẩy cho trái đất xoay tròn tròn á, xoay quanh mặt trời á. Nghĩa là cái cực lạnh nó đối nghịch với lại cái mặt trời, nó đối lực nghịch với lại cái lực hút của mặt trời với lại mà lực hút của lại trái đất. Chúng ta phải dùng một cái cực lạnh như là một cái cọng dây chằng để mà nghịch nó lại. Chứ nếu mà các anh chị chơi cái nham thạch đó, các anh chị đưa vô một cái nó bay thẳng lên mặt trời luôn, nó bay thẳng lên trên kia luôn. Rồi các anh chị theo, các anh chị đem dây lại, các anh chị buộc lại, nó bay luôn lên trên kia, nó bay ra mặt trời luôn á. Chứ vẫn chơi hoài. Đó đó, vì sao chúng ta lại dùng một cái cực lạnh ở dưới, và cái cực nóng ở trên, tức là mình cho nó bay lên, rồi mình dùng cái cực lạnh mình kéo lại,
Là cái khoảng điều chỉnh độ cao đó là nó nằm ở chỗ cái cực lạnh, còn cái cực nóng các anh chị cứ làm cho đúng như cái là cái nhâm thạch bình thường 5.000 độ C, cứ để vậy đó. Mà một khi nó đã nóng rồi phải không, là các anh chị không tắt được, chỉ duy nhất một cách các anh chị tạt nước thôi, mà phải tạt nước ngọt là nó sẽ tắt. Vậy thôi, nó kỵ với nước ngọt, chứ còn nước mặn là chưa chắc nó kỵ đâu nha. Tại vì sao, ở dưới đáy biển đó đâu có cái hang động nào mà có nhâm thạch đâu, nhưng mà ở trên đất liền có. Tại vì nó kỵ với nước ngọt, nó gặp nước ngọt là nó tắt liền đó. Khi mà các anh chị làm cho nó nóng lên rồi nó sẽ bay lên, và các anh chị dùng cái cực lạnh ở dưới làm như một cọng dây chằng vậy đó để mà gịch nó lại. Chờ các anh chị muốn bay tới đâu đó là cái chuyện của các anh chị. Rồi thì các anh chị chỉ cần đục cái đó thôi, các anh chị nghiên cứu. Rồi thì bữa nay tôi nói với các anh chị về vấn đề phủ xanh các sa mạc đó, hình thành những cái núi đó là nó ăn vô cái gì, hình thành những cái hang động. Rồi tôi biết các anh chị cũng đang lao đao về cái vấn đề gọi là 520 cực, các anh chị nghĩ là các anh chị ghim điện, nhưng mà tôi khuyên các anh chị mặt trời chỉ hút nhâm thạch thôi, các anh chị nên làm cho giống cái nhâm thạch là được, là tự nhiên nó sẽ bay lên thôi. Chứ mặt trời không có hút cái dòng điện của các anh chị đâu nha. Vì sao? Dòng điện nó ở trên mây nó lại quánh xuống mặt đất, chứ nó không phải là quánh ngược trở ra vũ trụ. Các anh chị thấy rõ ràng không, cái dòng điện đó là trái đất hút nha các anh chị nhớ rõ nha. Đó là cái lực địa từ đó, địa từ nó hút dòng điện nha. Các anh chị mà ghim điện vô là nó hút nữa, suốt đời các anh chị bay không được đâu. Thấy không? Vì sao những đám mưa đó mặt trời dòng điện nó sạc đó, tia sét nó sạc xuống đó, mà tại sao nó không sạc ra ngoài mà nó sạc vô xuống dưới mặt đất? Thấy không? Cái vấn đề đó rất là quan trọng, mà mình phải nhìn kỹ cái vấn đề đó mới được. Tôi theo mà tôi biết là các anh chị đang ghim điện đó, nhưng mà tôi khuyên các anh chị nên xài nhâm thạch đi. Đó là một cái phản ứng bù trừ, tức là các anh chị cần 4 phân tử thôi là nó cứ bù trừ nó làm hoài quanh năm suốt tháng, nó không có bị hao mòn. Nó không phải động cơ, nó không phải cái bích tông chạy. Nếu mà cái bích tông thời gian thì nó hao mòn rồi này kia, mình phải thay cái khác. Còn cái này phản ứng bù trừ nó cứ vậy hoài đó, tại vì nó quá chắc, nó tính từ cái phân tử. Đáng lẽ hàng ngày xưa bà Marie Curie đó, bà đã chế ra là gọi là cái năng lượng nguyên tử đó, là bà đã gần như là bà muốn hiểu được cái chuyện này luôn rồi. Nhưng mà rất tiếc là sau này bà bị bức xạ đó, là bà lại qua đời, bà lại không hiểu được. Bà lại chế ra cái bơm nhiệt hạch, là tôi nói với các anh chị là bà gần như là khích dách rồi, là bà đã hiểu được cái chuyện này rồi đó. Là cái động cơ chạy bằng nước mà tôi vừa mới đưa ra cho các anh chị năm đầu đó, là bà gần như là bà hiểu rồi đó. Hồi xưa tôi cũng học của bà chứ của ai. Tại vì sao, khí hydro nó cháy 3.000 độ C, tôi học của bà chứ học của ai. Khí hydro nó tạo ra bơm nhiệt hạch. Rồi sau cuối cùng sao tôi cái ý tưởng của tôi lại cũng táo bạo hơn bả nữa. Tôi nghĩ tại sao loài người không đổ nước vô trong động cơ để mà chạy, để mà lấy 3.000 độ C đó để mà đốt cháy bích tông. Còn ngày hôm nay chúng ta lại đi tân thời hơn một cái nữa, đó gọi là phản ứng bù trừ. Phản ứng bù trừ của nhâm thạch lỗi trái đất. Đó là một cái động cơ vĩnh cửu, là nó chạy mấy chục triệu năm nay mà nó chưa bị hư. Đó đó. Giống như mặt trời đó, biết bao nhiêu năm nay rồi nó có bị hư đâu. Đó, các anh chị nhiều khi tôi thấy nước Nhật á thì sắm những cái khoan thiệt là sâu dưới đá đại dương, phân lũng xuống vỏ trái đá không biết đang làm gì chứ. Còn nước Mỹ thì phóng vệ tinh lên để mình nghiên cứu mặt trời. Nhưng mà cái quan trọng ở đây là cái nhâm thạch nó đã ràng ràng ra đó. Các anh chị cứ nghĩ nó là đá, nhưng mà nó không phải là đá. Các anh chị cứ nấu lên một cái giai đoạn nhất định, các anh chị sẽ phát hiện ra nó không phải là đá. Đá nó là nhâm thạch thì sao là đá được, nhưng mà nó đang bị đông cứng lại thôi. Cũng giống như một cái con người mà nó không phải thuộc loại chết nha các anh chị. Nhâm thạch nó chưa chết nha, nhâm thạch vẫn sống, phản ứng bù trừ vẫn còn đó, nhưng mà nó bị đông lạnh. Giống như một cái người mà bị bệnh mà các anh chị mà không cứu được, các anh chị đem đi đông lạnh vậy đó, thì cái nhâm thạch nó cũng đang bị, nó đang ở cái trạng thái đông lạnh. Mà để mà kích được thì các anh chị cần nung nhiệt cho nó thôi là nó tự nó hoạt động. Nó là một cái cỗ máy nha các anh chị. Thấy gì đó, các anh chị khi mà các anh chị mà tiến hành mà kích cho nó nóng lên rồi đó, nó sẽ bay lên nha. Nó bay tóc cái nóc nhà luôn chứ không phải chờ đâu. Lúc đó các anh chị nên dùng, nên thì tôi nói với anh chị là hai cực đó, cực nóng cực lạnh đó, nên dùng cực lạnh để mà làm cái cọng dây chằng để mà gịch nó lại, chứ không có dây nhợ nào mà kéo nổi nó đâu. Nó sẽ bay ra khỏi cái nóc nhà, nó bay đi luôn nữa khi mà các anh chị kích cho nó nóng lên nữa. Tại vì sao,
Tại vì khi mà các anh chị kích cho nó nóng lên rồi đó là nó đã thoát khỏi nước ngọt rồi, tức là cái chỗ mà kích cho nó nóng lên nó không có nước ngọt. Còn ngày xưa tại sao nó bị đóng băng là tại vì khi mà hút nó lên đó, nó ở dưới cái lớp đá mà ở trên lớp đá đó là nước, trong đá nó có nước nên nó kỵ với đá, nó kỵ với nước là nó bị đóng băng liền, nó bị đông lạnh lại liền luôn. Giống như mình bây giờ thả mình lên Nam Cực Bắc Cực mình không chết nhưng mà mình bị đóng băng đó. Rồi khi mà các anh chị mà kích nó lên rồi đó là các anh chị phải nhớ kỹ cái vấn đề đó, chứ không thôi là nó bay mất luôn á. Thì tôi nghĩ các anh chị cũng nên để cho nó bay 1-2 lần đi, tại nó không phải là vật chất nha các anh chị, nó là một cái gì thì tôi không rõ, nó là một cái gì đó mà tôi nghĩ nó là một cái kim loại cực kỳ quý hiếm, một cái loại chất mà cực kỳ quý hiếm, thế giới này chắc là cũng không có đâu, mà tôi cũng chưa biết làm sao nữa. Các anh chị cứ đốt ra đi. Nếu mà theo nguyên lý tự nhiên á thì cái gì mà nó quý giá nhất thì cái gì nó ở gần các anh chị thôi. Và tôi nghĩ rằng cái hợp chất mà để tạo nên được cái nham thạch này nó cũng gần gũi với mình thôi, nó không có gì xa xôi đâu. Thì cũng giống như nước thôi, mình cứ đốt nước rồi mình cháy ra nước thôi. Đó là cái bài học đầu tiên cho các anh chị đó. Đó là những cái động cơ vĩnh cửu, nó chạy hoài mà nó không hết nhiên liệu. Còn ngày nay mình lại đưa ra cái động cơ vĩnh cửu khác, đó gọi là phản ứng bù trừ của lỗi trái đất. Nó sẽ đưa cho các anh chị bay lên hoài luôn, và các anh chị sẽ không bao giờ rớt ngược trở xuống, trừ khi nào các anh chị muốn xuống. Rồi như vậy thôi thì hình thành những hang động, rồi nước mặn nước ngọt, rồi những quả núi. Rồi trong núi thì trong đá thì có nước, đá với nước nó gần như là một. Vì sao động đất ở ngoài đại dương đó thì tôi nghĩ nếu mà tôi đoán không lầm luôn á, thì trong những cái lớp đá ở dưới đại dương đó, dưới đáy đại dương đó, nó có nước ngọt, nó có những cái luồng nước ngọt chen vô ở dưới đó, chen vô cái lớp đá ở dưới đó, thì cũng giống như lớp đá trên bề mặt trái đất của mình thôi. Trên lục địa của mình ở trong đá nó cũng có nước ngọt. Chứ đây cho nên tại vì sao nước ngọt các anh chị biết không? Tại vì đá nó lọc nước. Thì cũng giống như các anh chị xài mấy cái máy lọc ozone đó, nó có mấy cái lớp sỏi đó để lọc nước đó. Vì sao đá ở dưới đáy đại dương, ở trên bề mặt là nước mặn mà dưới đáy nó là nước ngọt? Tại vì nó lọc rồi, nó loại bỏ muối ra rồi, chỉ còn nước ngọt thôi. Mà chính vì cái nước ngọt đó nó chảy trong lòng đá với đại dương nó mới đem tới động đất. Tại vì sao? Tại vì mặt trời hút, nó thoát khỏi cái sự kìm kẹp của nước mặn rồi. Nhưng mà tại vì sao chỉ là động đất chứ không thể nào mà nhô lên, không thể nào mà nhô hẳn lên luôn để mà xóa bỏ đại dương luôn, là tại vì nước biển nhiều hơn. Nước ngọt ở dưới là chỉ là những cái mạch nước ngầm ở trong đá, đâu có bao nhiêu, nó đâu có bao nhiêu đâu, đâu có thể nào mà lên được. Tức là nó sẽ có những cái vùng nó sẽ nhóm lên mau thôi, rồi nó lại có những cái vùng hạ xuống. Tức là mặt trời sẽ gom nước ngọt lại từ từ vậy đó. Đó là một cái cuộc chiến nè, đại dương đó là một cuộc chiến giữa mặt trời và trái đất. Rồi thì bây giờ tôi chỉ nói với các anh chị vậy thôi. Rồi các anh chị từ từ nghiên cứu đi, các anh chị đem cái nham thạch đó ra đi, tôi bảo đảm với các anh chị luôn, chính cái đó nó sẽ thay đổi lịch sử của nhân loại thêm một lần nữa. Tức là cái động cơ chạy bằng nước là mình đã chấn động rồi phải không? Còn bây giờ là cái này nè, cái này nó sẽ mang con người là đến gần kề với nền văn minh vũ trụ. Chính cái này nó sẽ đưa con người lên mặt trăng. Không có cái này là không lên được đâu, có cái này nó mới lên mặt trăng được. Mà nếu lên mặt trăng rồi với cái cách mà phủ xanh sa mạc hồi nãy tôi nói đó, là hai cái này thôi là tôi bảo đảm với các anh chị luôn, các anh chị có thể sinh sống trên mặt trăng được. Mặc dù á ở trên mặt trăng hiện tại là không có khí oxy, nhưng mà cái quy trình quang hợp á, nó lấy khí CO2, nó thải ra lại khí oxy, nó cho phép các anh chị sống ở trên đó được. Tức là ban đầu các anh chị chỉ cần trồng cây thôi, rồi các anh chị bỏ đó thành lập những cánh rừng đó, các anh chị để đại đó, chia cho dân lên ở. Rồi 5-10 năm sau cây nó bự rồi đó, các anh chị đưa dân lên là tôi bảo đảm nó đã lọc xong không khí ở đó rồi. Rồi cái cấp đó mà chia đất chắc có quýnh lộn nữa, chia đất ở trên mặt trăng á, như lên giành mà, thì ai lên trước làm cha đó, cấp đó chắc có quýnh lộn mà quýnh ở trên mặt trăng á, chứ không phải quýnh đây đâu. Cái đó cũng hên xui lắm mà. Với như Mỹ qua được, rồi Việt Nam qua được, rồi Campuchia qua được, Lào qua được, rồi châu Âu qua được,
Người giành người chia đất đó, người ít người nhiều đó, rồi quýnh lộn nữa. Chắc tới khúc đó chắc lại quýnh lộn nữa. Chiến tranh thế giới thứ ba mà ở trên mặt trăng á, để giành đất. Ở trên đó không có biển nha các anh chị. Đó là lý do tại sao, lý do là tại vì cái lực hút của cái lực hút của trái đất á, nó không có tương thích với nước ngọt nha. Mà ở trên đó nước ngọt á, thế nên nó lên chìm ở trong kia đó, lực hút của trái đất nó chỉ tương thích với nước mặn thôi, và nó đã xóa sổ hết trơn rồi còn đâu nữa. Các anh chị thấy rõ ràng không? Dạ, nó chỉ còn lại nước ngọt thôi. Mà nước ngọt thì lực hút của trái đất nó lại kỵ với nước ngọt đó, nó chỉ có vậy thôi. Tức là trong đá nó vẫn có nước, nó chảy lòn ở trong đá đó, thì trong những đỉnh núi nó chắc chắn phải có nước đó là lý do tại sao mà mặt trăng quay quanh trái đất mà mặt trăng lại không có biển, không có nước, chỉ toàn là sa mạc với núi thôi. Tại vì cái ông cố trái đất tôi nè, ông đâu có thích mấy thằng nước ngọt đâu, ông thích nước mặn thôi nè, ông xóa sổ luôn, ông hút lên cái xóa sổ chân. Không phải xóa sổ mà là ông hút cho nó chọi cái đá lên đó. Mà khi chọi cái đá lên thì nó lọc nước cái là rồi, còn nước ngọt không, nước mặn mất tiêu rồi còn đâu nữa. Thấy không? Các anh chị thấy rõ chưa? Các anh chị sẽ định cư trên mặt trăng, tôi dám chắc chắn điều đó. Rồi vậy đi, thì tôi nói với bé tới cái video clip này là chắc các anh chị cũng nắm là tương đối rồi đó. Bây giờ chỉ còn là vấn đề thời gian khi mà các anh chị nghiên cứu thôi. Nếu mà tôi đoán không lầm luôn, không quá 3 năm, không có quá 3 năm đâu, các anh chị sẽ cho ra đời chiếc xe hơi bay đầu tiên. Là lúc đó là các anh chị sẵn sàng rồi đó. Rồi chúc các anh chị thành công. Thì sớm muộn gì tôi cũng qua châu Âu cái làm sao, tôi cũng đang dự định qua đó định cư đây, chắc là đi Tây Ban Nha. Rồi mong rằng Tây Ban Nha sẽ chào đón tôi, rồi tôi sẽ qua đó sớm thôi. Cái có lẽ là cứ vợ bên đó luôn, cũng chưa biết nữa. Tỷ thôi, tôi sao cũng được, đi nhắm gì. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.